Tôi chỉ biết ôm con mình, một người mẹ kể về khoảnh khắc tên lửa tấn công Kiev. Trong khi đó, Nga khẳng định không tập kích Kiev ngày 23 tháng 11, tổn thất là do Ukraine tự gây ra. Velikai nói đã dựng phòng tuyến kiên cố, đón đầu cuộc tấn công của Ukraine ở Luhansk. Cận cảnh trung tâm bất khả chiến bại giúp Ukraine chiến đấu với kẻ thù mùa đông. Chủ tịch Ủy ban châu Âu hé lộ, EU sắp đưa ra vòng trừng phạt thứ 9 với Nga. Moscow cảnh báo sẽ không bán dầu khí cho những người ủng hộ áp giá trần với dầu mỏ Nga. Theo Reuters, Thổ Nhĩ Kỳ đã tập kích vào các cơ sở dầu mỏ phía bắc Syria. Honduras ban bố tình trạng khẩn cấp quốc gia khi các băng đảng lộng hành. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng. Thưa quý vị, trong chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga, các trận mưa tên lửa đã tập kích Kiev lần đầu tiên cách đây 9 tháng. Thế nhưng nỗi sợ hãi của người dân thủ đô vẫn nguyên vẹn mỗi khi còi báo động vang lên và khi tên lửa xé toạc các bức tường bê tông như tờ giấy vụn. Mới đây, một người mẹ 36 tuổi kể với Reuters, cô chỉ biết ôm chặt lấy con gái nhỏ của mình khi Kiev một lần nữa bị oanh kích dữ dội vào thứ Tư, 23 tháng 11. Dina Vlasiuk đang ở nhà với con gái 10 tuổi của mình khi tên lửa Nga tấn công khu vực ngoại ô thủ đô Kiev vào ngày 23 tháng 11, theo Reuters. Người mẹ chia sẻ, tiếng nổ đầu tiên rất lớn và sau tiếng nổ thứ hai, ngôi nhà bắt đầu rung lắc, thật đáng sợ. Mọi thứ bắt đầu bay tứ tung, bụi, mảnh vỡ. Tôi không có từ nào để diễn tả cảnh tượng hôm đó. Tôi chỉ biết ôm chặt con mình và chúng tôi chờ cho mọi thứ dừng lại. Chính quyền Kiev nói rằng toàn bộ thủ đô, nơi có hàng triệu người sinh sống, đã hoàn toàn mất điện, còn hệ thống cung cấp nước bị gián đoạn nặng nề. Một ngày sau vụ tấn công, cô Vlasiuk cho biết nhà mình vẫn không có điện, nước và hệ thống sưởi ấm. Người mẹ cũng không biết khi nào nguồn cung sẽ được phục hồi. Phải làm gì tiếp theo đây? Tôi thật sự không biết. Không ai nói với chúng tôi bất cứ điều gì. Chúng tôi chẳng biết chuyện gì sẽ ập tới. Trong căn bếp của cô Vlasiuk, cửa sổ đã bị thổi tung, các viên gạch bong ra từ vách tường và nằm vương vãi. Khi nhiệt độ giảm xuống mức âm, chính quyền Kiev ngày 24 tháng 11 cho biết đang làm việc hết sức để khôi phục ánh sáng và hệ thống điện sưởi. Theo giới chức Ukraine, đòn tập kích dữ dội của Nga vào ngày 23 tháng 11 đã khiến 10 người thiệt mạng và khiến mọi nhà máy điện hạt nhân của Ukraine phải lần đầu tiên ngừng hoạt động trong vòng 40 năm. Theo Reuters, Moscow xác nhận đã tập kích vào các cơ sở hạ tầng năng lượng trong ngày 23 tháng 11, với các mục tiêu là triệt thoái sức mạnh chiến đấu của Ukraine và buộc Kiev ngồi vào bàn đàm phán. Điện Kremlin cho rằng giới lãnh đạo Ukraine có thể kết thúc nỗi khốn khổ của người dân bằng cách đáp ứng các yêu cầu của Moscow. Thưa quý vị, đã nhiều lần Nga và Ukraine đưa ra các báo cáo trái ngược về tình hình giao tranh. Ngày 24 tháng 11 vừa qua, Bộ Quốc phòng Nga bác bỏ thông tin quân đội của họ đã phóng tên lửa nhằm vào thủ đô Kiev trong tối ngày hôm trước, 23 tháng 11. Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov xác nhận tên lửa đã tấn công chính xác hàng loạt mục tiêu quân sự và năng lượng ở Ukraine, nhưng không bao gồm Kiev. Ông Konashenkov nhấn mạnh các thiệt hại mới nhất ở Kiev là do tên lửa phòng không bay chệch hướng của Ukraine. Ông nói, tôi muốn lưu ý rằng Nga không thực hiện bất kỳ đòn oanh kích nào ở Kiev vào ngày 23 tháng 11. Tất cả thiệt hại mà chính quyền Kiev thông báo trong thành phố đều là do tên lửa bay hỏng của lực lượng phòng không tại Kiev gây ra. Phía Ukraine đã yêu cầu Liên Hợp Quốc trừng phạt Nga với cáo buộc nước này đã tập kích cơ sở hạ tầng dân sự, nhấn chìm hàng loạt thành phố trong đêm tối lạnh giá và gây ra đợt khủng hoảng mất điện lớn nhất Ukraine từ trước đến nay. Đến sáng ngày 24 tháng 11, chính quyền thủ đô Kiev thông báo đã khôi phục lưới điện ở 3/4 khu vực. Hệ thống nước đã hoạt động lại tại một số nơi. Xe buýt đang thay thế cho tàu điện, đảm bảo giao thông ở thủ đô. Theo Reuters, kể từ đầu tháng 10, Nga đã tiến hành nhiều đợt oanh kích khổng lồ, mỗi đợt phóng ra một loạt tên lửa trị giá hàng trăm triệu đô la nhằm phá hủy các cơ sở năng lượng ở Ukraine. Trong khi đó, đài RT dẫn lời phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov ngày 24 tháng 11 khẳng định, không có mục tiêu dân sự nào ở Ukraine bị tấn công, trước đây và bây giờ cũng không. Tất cả mục tiêu bị tập kích ở Ukraine đều liên quan trực tiếp hoặc gián tiếp đến tiềm lực quân sự. Một phòng tuyến vững chắc đã được quân Nga và đồng minh thiết lập đối giữa thành phố Kremenaya và một ngôi làng chiến lược thuộc Luhansk. Hãng TASS trích lời một chỉ huy quân sự của Velikai ở Luhansk cho biết vào ngày 24 tháng 11.
Cụ thể, ông Abdi Alaudinov, phó chỉ huy sư đoàn bộ binh số 2 của Cộng hòa Nhân dân Luhansk LPR tự xưng cho biết, chúng tôi đã thành lập phòng tuyến vô cùng vững chắc giữa Kremennaya và Jevnopopovka. Binh sĩ đã sẵn sàng ở các vị trí phòng thủ, mọi thứ đều trong tầm kiểm soát. Không có lý do gì để lo ngại, bởi vì các quân nhân đã dựng nên các công sự kiên cố và thiết lập nhiều lớp phòng thủ. Trước đó, TASS dẫn lời chỉ huy quân sự của LPR tự xưng, ông Andrei Marokko đánh giá rằng lực lượng Ukraine đang chuẩn bị nối lại chiến dịch tấn công vào hai thành phố Stavrovo và Kremennaya. Hiện phía Kiev chưa có bình luận mới. Trong khi đó, một quan chức do Nga bổ nhiệm ở tỉnh miền Nam Zaporizhia nói rằng lực lượng Ukraine đã bắn 5 pháo phản lực từ hệ thống HIMARS do Mỹ viện trợ, nhắm mục tiêu vào khu vực do Nga kiểm soát ở Zaporizhia. TASS dẫn lời quan chức thân Nga Vladimir Rogov cho biết, khoảng 21 giờ 52 phút ngày 24 tháng 11 theo giờ Moscow, quân Ukraine đã tấn công khu vực được giải phóng ở Zaporizhia, sử dụng hệ thống pháo HIMARS do Mỹ chế tạo. Quan chức cho biết, Ukraine đã nã pháo từ một khu vực đông dân cư ở thành phố Zaporizhia, khiến Nga khó tấn công đáp trả. Phía Moscow chưa đưa ra báo cáo con số thương vong. Phía Kiev chưa bình luận về việc này, hiện báo cáo của các bên về tình hình giao tranh chưa thể kiểm chứng. Thưa quý vị, giới chức Ukraine cho biết đã thiết lập hàng ngàn trung tâm bất khả chiến bại trên cả nước. Đây là nơi người dân có thể sạc điện thoại, sưởi ấm và lấy nước nóng miễn phí, trong bối cảnh các đòn tập kích liên hoàn đã làm tê liệt hệ thống năng lượng của Ukraine giữa mùa đông giá rét. Giới chức Ukraine cho biết hơn 4.000 trung tâm bất khả chiến bại là niềm hy vọng để chiến thắng mùa đông. Các nơi này hoạt động miễn phí suốt 24/7. Một phụ nữ tại trung tâm ở Kiev ngày 24 tháng 11 cho biết, bọn trẻ nhà tôi thức dậy và nói rằng muốn được ăn thứ gì đó. Chúng tôi đã đến đây vì nhà chẳng còn chút thực phẩm nào nữa. Tổng thống Ukraine Zelensky ngày 22 tháng 11 cho biết, chính phủ đã và đang thiết lập hơn 4.000 trung tâm bất khả chiến bại để cung cấp dịch vụ thiết yếu cho người dân, đề phòng trường hợp Nga oanh kích và làm sụp đổ hoàn toàn hệ thống điện trong mùa đông. Thông báo của ông Zelensky đưa ra sau khi Nga tăng cường oanh kích các cơ sở năng lượng, có lúc khiến 10 triệu người Ukraine mất điện tạm thời. Ngoài ra, Tổng thống Zelensky và các quan chức cũng liên tục kêu gọi người dân tiết kiệm điện. Tôi chắc chắn rằng chúng ta có thể giúp đỡ lẫn nhau để cùng nhau vượt qua mùa đông này, ông nói thêm. Không chỉ Kiev, hàng loạt thành phố khác của Ukraine như Odessa hay Kherson cũng đang chìm trong bóng tối, thiếu thốn trăm bề. Người dân xoay sở để bám víu với cuộc sống và không biết khi nào một trận tên lửa khác sẽ trút xuống, theo Reuters. Thành phố cảng Odessa ven biển đen của Ukraine chìm trong bóng tối sau đợt oanh kích tên lửa ngày 23 tháng 11. Reuters cho biết nhiều người dân vẫn chật vật trong tình trạng thiếu điện, nước và sưởi ấm. Cùng lúc đó, ở khu vực do Ukraine kiểm soát ở tỉnh miền Nam Kherson, các công nhân đang sửa chữa hệ thống điện trong ngày 23 tháng 11. Họ nói với Reuters, công việc phải tốn nhiều thời gian, các kỹ sư và nhân viên điện lực từ nhiều nơi khác của Ukraine cũng đang hướng về Kherson để giúp đỡ. Thời tiết đang đặt ra thêm thử thách vì trời mưa, sình lầy khiến việc di chuyển khó khăn hơn. Điều kiện làm việc với hệ thống điện cũng nguy hiểm hơn. Ông Andriy Bossi, quản lý một công ty sửa điện ở Kherson cho biết, chất nổ nằm vương vãi khắp mọi nơi, đó là những cạm bẫy nguy hiểm. Trước khi các công nhân bắt đầu sửa điện, các chuyên gia phải dò tìm và xử lý chất nổ cẩn thận. Thưa quý vị, Liên minh châu Âu EU quyết tâm tiến hành đợt trừng phạt thứ 9 đối với Nga. Chủ tịch Ủy ban châu Âu bà Ursula von der Leyen khẳng định như vậy khi đến thăm Phần Lan vào ngày 24 tháng 11. Bà von der Leyen không nói chi tiết về các biện pháp có thể đưa ra trong vòng trừng phạt thứ 9. EU vào tháng trước đã thống nhất thông qua vòng trừng phạt thứ 8, trong đó bao gồm hạn chế thương mại đối với sản phẩm thép và công nghệ. Trong cuộc họp báo chung với các lãnh đạo của Phần Lan, Thụy Điển và Estonia, bà von der Leyen nêu quan điểm việc Nga tấn công các cơ sở hạ tầng dân sự ở Ukraine là tội ác chiến tranh. Hội đồng châu Âu ngày 23 tháng 11 tuyên bố Nga là nước tài trợ khủng bố, lập luận rằng Nga đã oanh kích vào các cơ sở năng lượng, bệnh viện, trường học, hầm trú ẩn và các khu dân cư khác của Ukraine, vi phạm luật pháp quốc tế. Phía Moscow nhất bực cáo bỏ các cáo buộc nói trên. Điện Kremlin khẳng định chưa từng nhắm mục tiêu vào cơ sở dân sự ở Ukraine và các đòn oanh kích gần đây nhằm mục đích buộc Kiev chọn lập trường phù hợp hơn hướng tới đàm phán hòa bình. Thưa quý vị, ngày 24 tháng 11, Điện Kremlin cảnh báo Nga sẽ không cung cấp dầu khí cho những quốc gia ủng hộ áp giá trần đối với dầu của Moscow. Phát biểu của Điện Kremlin đưa ra trong khi G7 tìm cách đặt giá trần với dầu mỏ xuất khẩu qua đường biển của Nga ở mức 65 đến 70 đô la mỗi thùng. Nhưng trên thực tế, các chính phủ EU vẫn đang tranh cãi gay gắt về vấn đề này, theo Reuters. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov ngày 24 tháng 11 nói với báo chí,
Mọi người biết đấy, chúng tôi sẽ bám sát lập trường của Tổng thống Vladimir Putin rằng Moscow sẽ không cung cấp dầu khí cho những quốc gia ủng hộ áp đặt giá trần với dầu Nga. Tuy nhiên, chúng tôi sẽ phân tích mọi dữ liệu trước khi chính thức khẳng định lập trường của mình. Chuyến tàu đặc biệt đầu tiên có chức năng dự trữ khí tự nhiên hóa lỏng LNG đã được Đức kéo về cảng Ukraine vào hôm 23 tháng 11, Reuters cho hay. Đây là tàu FSRU, viết tắt của tàu nổi dự trữ và tái khí hóa LNG, đưa khí tự nhiên từ thể lỏng về thể khí để sử dụng. Con tàu có tên Neptune và đã cập cảng Ukraine của Đức. Công ty năng lượng Rigas cho biết, chuyến tàu đại diện cho một nỗ lực rộng lớn hơn của Đức để thoát phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch Nga. Vào tháng 5, Berlin đã thuê 4 tàu FSRU, mỗi tàu có năng lực nhập khẩu ít nhất 5 tỷ mét khối khí LNG qua đường biển. Bộ Kinh tế Đức ngày 20 tháng 11 cho biết, dự án các tàu FSRU tốn chi phí gấp đôi mức dự kiến, nhưng ngân sách bổ sung đã được thông qua. Việc gia tăng ngân sách là cần thiết do tình hình phát triển nhiều biến động, Bộ Kinh tế Đức khẳng định. Thủ tướng Hungary Viktor Orbán ngày 24 tháng 11 cho biết, Quốc hội nước này sẽ phê chuẩn tư cách thành viên NATO cho Phần Lan và Thụy Điển vào đầu năm tới. Thủ tướng Orbán phát biểu sau cuộc họp của nhóm Vegasga ở Slovakia cho biết chính phủ của ông đã quyết định rằng Hungary sẽ tiếp tục ủng hộ việc gia nhập NATO của Phần Lan và Thụy Điển. Sắp tới, Quốc hội Hungary sẽ đưa vấn đề này vào chương trình nghị sự tại phiên họp đầu tiên của năm 2023. Ông Orbán cho biết, Hungary và Thổ Nhĩ Kỳ là những thành viên duy nhất của liên minh chưa thông qua việc gia nhập của Helsinki và Stockholm. Đảng Fidesz cầm quyền của Thủ tướng Orbán chiếm đa số 2/3 trong Quốc hội. Hiện đảng này vẫn chưa đưa ra hai dự luật để phê chuẩn việc gia nhập của Phần Lan và Thụy Điển để các nghị sĩ tranh luận và thông qua. Nhóm Visegrad cũng được gọi là Visegrad 4 hoặc V4 là liên minh 4 nước Trung Âu gồm Cộng hòa Séc, Hungary, Ba Lan và Slovakia. Nhóm có mục đích đẩy mạnh sự hội nhập châu Âu cũng như để phát triển quân đội, hợp tác kinh tế và năng lượng. Tuy nhiên, sự thống nhất của nhóm V4 được thành lập vào năm 1991 sau khi Liên Xô sụp đổ đã bị thử thách nặng nề trong bối cảnh xung đột Ukraine. Theo Reuters, nguyên nhân mâu thuẫn của V4 chủ yếu từ việc Thủ tướng Orbán đã phản đối các biện pháp trừng phạt khắc nghiệt hơn của châu Âu đối với Moscow. Hôm nay, ông Orbán càng khiến những người hàng xóm của mình khó chịu hơn khi đeo khăn quàng cổ đến xem trận bóng đá. Hình ảnh trên khăn choàng mô tả một phần lãnh thổ của Ukraine và các nước láng giềng khác là thuộc vào Hungary, khiến Kiev phải triệu tập đại sứ Hungary để phản đối. Reuters dẫn lời các nguồn tin địa phương cho biết những cuộc oanh kích gần đây của Thổ Nhĩ Kỳ đã gây thiệt hại tại các cơ sở dầu mỏ ở phía bắc Syria. Video được Reuters công bố cho thấy những đám khói đen bốc lên vào thứ Tư, 23 tháng 11, tại một mỏ dầu ở Wazmisli, thuộc vùng biên giới Syria-Thổ Nhĩ Kỳ. Ba nguồn tin địa phương cho biết máy bay không người lái của Thổ Nhĩ Kỳ đã nhắm mục tiêu vào các cơ sở khai thác dầu quan trọng của lực lượng dân chủ Syria, SDF, do người Kurd lãnh đạo ở phía đông bắc Syria. Trong các cuộc không kích đã bị phía Mỹ chỉ trích nặng nề. SDF cho biết hàng chục người, trong đó có 11 chiến binh của họ đã thiệt mạng trong các đòn không kích. Vụ việc cũng đánh dấu lần đầu tiên Thổ Nhĩ Kỳ nhắm mục tiêu có hệ thống vào các mỏ dầu trong khu vực SDF kiểm soát. Các máy bay chiến đấu của Thổ Nhĩ Kỳ bắt đầu tiến hành các cuộc không kích vào các căn cứ của lực lượng dân quân YPG người Kurd ở miền Bắc Syria vào cuối tuần, dẫn đến các cuộc tấn công trả đũa dọc biên giới Syria. SDF, một đối tác của Hoa Kỳ trong cuộc chiến chống lại nhà nước Hồi giáo IS, cho biết Thổ Nhĩ Kỳ đã tấn công sâu hơn vào lãnh thổ Syria so với các hoạt động trước đây. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã tuyên bố mở rộng chiến dịch chống phần tử cực đoan và cho biết Ankara sẽ tiến hành một cuộc tấn công trên bộ vào thời điểm thích hợp. Ankara đã thực hiện 3 cuộc tấn công trên bộ ở Syria nhằm mục tiêu vào lực lượng dân quân người Kurd kể từ năm 2016. Theo đài CNN, quân đội Mỹ cho rằng binh sĩ của nước này gặp nguy hiểm khi máy bay không người lái của Thổ Nhĩ Kỳ oanh kích một căn cứ ở Syria hôm 22 tháng 11. Bộ Tư lệnh Trung tâm của Mỹ thông báo ngắn gọn vào ngày 22 tháng 11. Chúng tôi vừa nhận thêm thông tin đã có mối đe dọa với binh sĩ và dân sự Mỹ. Phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng, ông John Kirby, ngày 22 tháng 11 nói với báo chí, Thổ Nhĩ Kỳ đang tiếp tục bị đe dọa bởi phần tử cực đoan, đặc biệt ở miền nam đất nước. Họ chắc chắn có quyền chính đáng để bảo vệ đất nước và người dân. Điều khiến chúng tôi lo ngại là các chiến dịch xuyên biên giới, đó có thể kích hoạt phản ứng từ một vài trong số các đối tác SDF của chúng tôi, giới hạn khả năng của họ để chiến đấu với IS. Trong khi đó, ông Alexander Vazrentev, đặc phái viên của Tổng thống Nga về Syria, cảnh báo Ankara nên kiềm chế không sử dụng vũ lực quá mức trong các cuộc không kích nhằm vào các mục tiêu ở Syria để tránh làm leo thang tình hình. Tổng thống Honduras đã ban bố tình trạng khẩn cấp an ninh quốc gia vào ngày 24 tháng 11 và bắt đầu thực hiện kế hoạch mới để chiến đấu với tình trạng bạo lực cho các băng đảng gây ra trên khắp cả nước.
Các biện pháp mới của Tổng thống Xiomara Castro sẽ cho phép đình chỉ một số quyền theo hiến pháp ở những khu vực mà băng đảng tội phạm lộng hành. Biện pháp cũng cho phép triển khai 20.000 nhân viên cảnh sát, kiểm soát an ninh mới trên đường phố và chống rửa tiền. Quốc hội vẫn phải thông qua việc đình chỉ các quyền theo hiến pháp, mặc dù kế hoạch an ninh đã có hiệu lực vào thứ Năm, 24 tháng 11. Việc tuyên bố tình trạng khẩn cấp cũng cho phép chính phủ Honduras sử dụng đặc biệt công quỹ để chống lại các băng nhóm tội phạm có liên quan đến các hoạt động bất hợp pháp như bắt cóc và buôn bán chất cấm. Tổng thống cánh tả Castro đã công bố kế hoạch mới để chống lại nạn tống tiền đang hoành hành ở quốc gia Trung Mỹ nghèo khó này trên một chương trình truyền hình. Tổng thống Mexico ngày 23 tháng 11 cho rằng Quốc hội Peru đã có động thái không phù hợp khi ngăn cản Tổng thống nước này đến thành phố Mexico City để tham dự một hội nghị thượng đỉnh khu vực. Các nhà lãnh đạo của Mexico, Peru, Chile và Colombia dự kiến sẽ tập trung vào cuối tuần này tại hội nghị thượng đỉnh Liên minh Thái Bình Dương ở Mexico City. Trong khi đó, theo Reuters, Tổng thống cánh tả của Peru, ông Pedro Castillo, đang mắc kẹt trong cuộc đấu đá chính trị, bắt nguồn từ những cáo buộc tham nhũng chống lại chính phủ của ông. Quốc hội Peru do Liên minh các đảng cánh hữu kiểm soát vào tuần trước đã từ chối yêu cầu đi công tác của ông Castillo đến Mexico City. Vừa qua, Tổng thống Mexico López Obrador đã chỉ trích động thái của Quốc hội Peru là thô lỗ. Bình luận đưa ra khi ông tiếp đón Tổng thống Chile Gabriel Boric. Trong chuyến thăm, ông Boric đã nói về tầm quan trọng của Liên minh Thái Bình Dương trong lĩnh vực thương mại. Thưa quý vị, liên quan đến thảm kịch động đất ở Indonesia khiến hàng trăm người tử vong, Tổng thống Joko Widodo đã đến thị sát vùng thiên tai với yêu cầu ưu tiên công tác sơ tán người dân ra khỏi vùng nguy hiểm. Hôm 24 tháng 11, Tổng thống Joko Widodo đã có lần thứ hai đến thăm địa điểm xảy ra trận động đất kinh hoàng. Ông cho biết việc sơ tán người dân và phân phát hàng viện trợ là ưu tiên hàng đầu. Nhà chức trách Indonesia đã phải vật lộn để cung cấp đồ tiếp tế cho hàng nghìn người phải di dời do trận động đất ở phía tây Java. Tình trạng lở đất liên tiếp do mưa lớn và tình hình đồi núi khó khăn đã cản trở các đội cứu hộ. Yosa, một người sống sót cho biết, tại nơi trú ẩn có rất nhiều trẻ em và người già, họ bắt đầu đổ bệnh. Trận động đất mạnh 5,6 độ Richter đã làm rung chuyển tỉnh Tây Java hôm thứ Hai, 21 tháng 11. Nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất là tại thị trấn Cianjur, cách thủ đô Jakarta khoảng 75 km về phía nam. Chính phủ cho biết cơ địa chấn khiến ít nhất 272 người thiệt mạng và hàng nghìn người phải trú ẩn trong những chiếc liều tạm bợ với nguồn cung cấp y tế và viện trợ ít ỏi. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.